Con thấy ngôi nhà này cũng chỉ thiếu cửa ra vào với cửa sổ nữa là mình cũng hoàn thiện được rồi bố ạ. Còn làm nốt cái ngoài anh Nam nữa. Vâng. Bố cũng cố gắng là giúp vợ chồng con nốt ngày hôm nay nữa để cho nó hoàn thiện nốt cái ngôi nhà này đi, xong là bố cũng về thôi. Vâng. Nếu bố bận thì bố cứ làm, còn lúc nào bố có thời gian đến đây giúp vợ chồng con thì bố tới nhé. Một tháng nay Trung đi đâu rồi con? Anh Sung đem cái máy bắn vít đi trả cho bác hàng xóm rồi bố ạ. Về à? Vâng ạ. Nước đi con. Vâng ạ. Hôm qua bố cũng có chuyện muốn nói với các con, nhưng mà có vào ở đó thì bố cũng không tiện nói. Có chuyện gì vậy bố? Hôm qua thì bố cũng được nghe Trung và Pao nói chuyện với nhau là vợ chồng con cũng bán đất cho Pao. Vâng ạ. Nên là vợ chồng con đã tính kỹ chưa? Vợ chồng con cũng đã bàn bạc với nhau rồi bố ạ. Pao tuy rằng là đến để mà giúp đỡ các con thì trước đó các con cũng ghi nhận thôi. Thế nhưng mà đừng việc đó là các con lại vội vàng mà bán đất cho Pao. Các con đã suy nghĩ kỹ chưa? Lúc này thì con và anh Sung cũng đã nói chuyện và bàn bạc với nhau rồi. Nhưng hôm nay bố nói như vậy, có khi con cũng phải bàn bạc lại với anh Sung thôi ạ. Đúng rồi đấy. Pao thì cô Hiền cũng là vợ của Pao, mà con cũng biết là tính của cô Hiền từ trước tới nay rồi đấy. Bây giờ mà con lại bán đất cho cô Hiền và Pao cạnh con thì con có chắc chắn rằng là sau này con sẽ xảy ra những chuyện không hay không? Chuyện này thì con cũng có nói với anh Sung rồi. Anh Sung cũng đã nói lại với anh Pao. Nhưng anh Pao cũng đã đảm bảo rằng nếu anh ấy và chị Hiền tới đây ở thì cũng sẽ không có chuyện gì đâu ạ. Nhưng mà lúc đó nó xảy ra thì con biết nói thế nào đây? Nếu họ tới đây ở mà có chuyện gì xảy ra, chị Hiền nếu mà vẫn cố ý muốn gây chuyện với nhà con thì con sẽ tới báo chính quyền địa phương bố ạ. Chuyện này bố không phải lo đâu. Nhưng mà bố nghĩ rằng là các con có đến mức phải thiếu tiền nhiều như vậy mà phải bán miếng đất này không? Không phải vợ chồng con thiếu tiền tới mức phải bán đất đi đâu ạ. Nhưng do hôm trước anh Pao cũng có tới đây, anh ấy cũng nói hoàn cảnh gia đình của anh ấy ở ngoài thị trấn, có ngôi nhà cũng nhỏ, mà lại đông người ở như vậy. Anh ấy cũng muốn mua một mảnh đất nhỏ để làm nhà, rồi hai vợ chồng anh ấy sinh sống cho thoải mái hơn bố ạ. Thì chính vì câu chuyện đó thì hôm nay bố cũng nói thật với con là hay là các con để lại mảnh đất đó cho bố đi, vì là bố mẹ thuê ở ngoài đó thì bây giờ giá nhà thuê thì nó cũng lên rất là cao. Nhưng con và anh Sung cũng đã lỡ đồng ý để lại cho anh Pao rồi ạ. Chuyện này thì con cũng phải về nói chuyện lại và bàn bạc lại với anh Sung đã bố ạ. Mà sao hôm qua bố không nói chuyện với anh Sung đi ạ? Hôm qua thì Trung cũng làm đến tối mới xong, bố nghĩ rằng là Trung mệt thì bố không muốn nói hỏi Trung nữa. Thế thì bố đợi lát nữa nếu anh Sung về thì chúng ta nói chuyện này sau ạ. Thế việc này bố có nói chuyện với mẹ con biết không ạ? Bố mẹ cũng đã nói chuyện với nhau rồi, chính vì là cái giá cả thuê nhà nó đắt đỏ nên bây giờ bố mẹ muốn vào đây để mà hỏi các con. Con nghĩ rằng việc bố mẹ tới đây ở cùng với vợ chồng con thì cũng tốt thôi. Nhưng chuyện với cả anh Tao nữa, bây giờ con nghĩ rằng cũng phải bàn bạc lại với anh Sung đã bố ạ. Được rồi, mai nữa Trung về thì bố sẽ nói chuyện với Trung. Bố, đấy, Trung này, vâng. Vâng. Tối hôm qua con đi làm muộn quá, mệt. Bố lúc nào cũng không biết muộn. rồi. Cũng may là con về đây rồi, thì bố cũng có muốn nói chuyện với các con. Các con để lại cho bố cái mảnh đất bên kia thôi. Cái mảnh đất ở chỗ vườn nhà con đi lên đấy ạ. Ừ. Nhưng mà mảnh đất đó thì vợ chồng con cũng đã bán lại cho anh Tao rồi bố ạ. Vậy thì các con cứ suy nghĩ lại đi, thì bố cũng vừa nói chuyện với Duyên rồi. Bố nói chuyện với em được anh ạ. Nhưng vợ chồng mình có khi cũng phải bàn bạc lại thôi. Bố này, con nghĩ rằng bố mẹ cứ tới ở cùng với cả vợ chồng con đi. Bây giờ bố mẹ cũng nhiều tuổi rồi,
không phải mua đất để mà làm nhà nữa đâu ạ. Nhưng mà mẹ con cũng không muốn tới đây ở, bố mẹ muốn ở riêng một chỗ. Thế thì vợ chồng con vẫn còn một cái mảnh đất vườn đằng sau để mà chăn vịt gà đấy, thì mảnh vườn đấy cũng rất là rộng, hay là bố mẹ cứ lấy mảnh đất đó để mà xây dựng nhà cửa. Nhưng mà mẹ con lại muốn mảnh đất ở phía bên kia, nó thuận tiện về đường đi lại và nó thoáng đãng hơn. Vâng, con cũng biết rằng là cái mảnh đất đó thì rất là thuận tiện ạ. Vậy thì thôi, để con sẽ nói chuyện lại với cả anh Tao. Nếu mà anh ấy mà mua mảnh đất ở đằng sau vườn nhà con thì con sẽ để lại cho anh ấy, còn mảnh đất ở phía trên kia thì để bố mẹ dùng. Con cứ nói chuyện lại đi. Vâng ạ. Nói chơi này. Dạ. Hôm nay con tranh thủ con đi thu hoạch ít bằng lục hà núi về cho bố đi, để mà bố về bố sao bố người mùa đông này cho nó ấm. Vâng ạ. Thế bố con lấy nhiều không để con đi lấy cho ạ? Bố lấy ít cho con ạ, còn việc ở nhà thì để bố và Sung làm nốt. Vâng ạ. Vậy bố với anh Sung cứ ở nhà làm đi nhé. Con bây giờ con cũng đi luôn đây ạ. Vậy thì hôm nay có bố ở đây làm cùng với con thì, con và bố sẽ cố gắng hoàn thiện xong cái phần cửa sổ và cái cửa trước để đi ra vào bố ạ. Để ngày hôm sau con làm vách ngăn của phòng ngủ. Con đi đây ạ? Con đi đây. Uống nước đi đã. uống nước xong con đi tiến hành làm. Uống nước của con mình làm chứ. Vâng bố ạ. Vậy để con cắt gỗ để bố đóng đinh nhá. Được không? Đấy, cứ để gọn vào đây đã bố ạ. Ông bố con mình mệt thì ngồi nghỉ giải lao luôn. Để con ra lấy gỗ.
mà có bố mẹ về đây ở cùng với cả vợ chồng con thì vợ chồng con cũng cảm thấy rất vui đấy bố ạ. Ừ. Ở quanh đây lại không thấy có cụ bạc hà núi nào không nhỉ? Nhưng mà có ai họ đã tới đây lấy rồi. Đây cũng có một cây rồi. Bố nói là muốn về đây ở gần vợ chồng mình. Nhưng trước đây mẹ từng nói rằng mẹ không muốn về đây ở, mẹ muốn ở thị trấn hơn mà. Tại sao tự nhiên mẹ lại muốn về đây ở nhỉ? Hay là bố lại nói dối mình? Bố lại muốn về đây ở trong khi mẹ lại không muốn nhỉ? Nhưng bây giờ bố đã nói như vậy rồi, có lẽ mình cũng sẽ bảo anh Sung đi nói lại với anh Pao rằng vợ chồng mình sẽ không bán đất cho anh ấy nữa. Như vậy thì có lẽ là sẽ hài lòng cho cả vợ chồng mình và bố. Cây này vẫn non quá,
mình vẫn chưa thấy có củ. Có lẽ mình sẽ lên phía trên kia để tìm xem có không nữa. Không biết là ông ấy có nói với vợ chồng nhà nhưng là nó có cho mình những miếng đất này không nhỉ? Nếu mà nhìn thấy miếng đất này của nhà Sung ấy thì cũng rộng rãi, đẹp đấy. Mình vườn này, nhà Sung này cũng rộng đấy. Vợ chồng nó cũng không sử dụng hết đâu. Thế mà ông mà thuyết phục được vợ chồng nó, mà nó ủy lại cho mình, thì sau này là mình bán thì là tốt quá. Nếu nó cho miếng đất này thì mình sẽ bán để mình gửi tiền cho cháu để nó chăm sóc mình về già. Thì ra mẹ vẫn không hề thay đổi chút nào. Mẹ vẫn có ý định muốn tới đây để vợ chồng mình cắt đất cho bố mẹ. Bố mẹ có ý định bán hay sao? Thì ra sáng nay bố nói với mình và anh Sung là không bán đất cho anh Pao, cũng chỉ vì bố mẹ muốn miếng đất đó sao? Đã như vậy thì mình sẽ nói với anh Sung sẽ không bán đất cho ai cả. Như vậy thì sẽ tốt nhất. Mình thấy Sung nó nói chuyện là miếng đất nhà nó từ cái vải này mà hất xuống tận khu nhà nó ở. Bây giờ mình thử đi thăm xem nó rộng đến mức nào. Miếng đất này ạ, mà thuộc về mình á, thì mình cũng bán được nhiều tiền lắm đây. Cũng may là bố bảo mình đi tìm cây bà Hà núi nên mình mới biết được sự thật này. Ông ấy ở với vợ chồng nhà Duyên mà ông không nghĩ ra, ông bảo nó cho miếng đất. Nếu cho miếng đất thì có phải bây giờ là mình bán thì có tiền rồi không? Ông ấy ở mãi mà cũng không nắm bắt được cơ hội. Bây giờ đất cát của nó rất rộng rãi, ông nói ngay mức đầu thì có phải bây giờ là tốt không? Dù sao đi nữa thì mình cũng tạo được lòng tin của vợ chồng nó. Thì rồi vợ chồng nó cũng sẽ để cho vợ chồng mình miếng đất này thôi. Thì ra là việc bố tới đây làm giúp vợ chồng mình và nói với vợ chồng mình là bán lại cho bố mảnh đất này đều đã có sự tính toán ngay từ đầu của bố và mẹ. Mình cũng không thể ngờ bố và mẹ lại trở thành người như vậy được. Vậy mà hôm trước bố mẹ tới đây, mẹ còn nói rằng muốn giúp đỡ vợ chồng mình tiền để làm nhà nữa. Thì ra đó cũng là một phần trong kế hoạch của mẹ. Nhìn cái miếng đất này, Sung có nói từ cây vải trên một xuống đến đây thì nhìn cũng rộng một được đấy. Nếu mà được cái miếng đất này thì mình sẽ bán, lấy tiền để mua ngoài thị trấn để mình xây cái nhà to lên để vợ chồng mình ở. Thì ra là kế hoạch của mẹ là muốn tới đây để bán đất của vợ chồng mình, sau đó lấy tiền về thị trấn mua đất rồi làm nhà ở đó hay sao? Giờ là việc quan trọng nhất là mình phải thuyết phục được vợ chồng nó thì mình mới bán được miếng đất này. Nhưng thôi, mình bây giờ đi vào nhà vợ chồng nhà con Duyên xem sao. Thôi, mình cũng không về đó nữa. Bây giờ mình cũng đã biết được sự thật rồi. Mình đi lấy cây bạc hà núi cho bố đã.
Mọi người đang làm ở đây à? Thế làm có cần tôi giúp không? Bà. Ông à? Đang làm trong nhà ông? Vâng. Tôi đang làm trong nhà. Bà vào uống nước. Thế là trong nhà có việc nói lên. Mẹ ở đây à? Xung à? Mẹ đang hỏi là bố ở Xung đang làm ở trong nhà. Con với cả bố con đang làm cái phần cửa kia để cho kín mẹ. Hôm trước bố mẹ cũng đã nói chuyện với nhau rồi, mà bố con cũng vào làm nhà cho các con. Không biết bố con đã nói chuyện với các con chưa, là bảo nhượng cho bố mẹ miếng đất để làm nhà. Ông có nói với các con chưa? Khi sáng thì tôi cũng đã nói chuyện với vợ chồng con rồi. Thì con nó bảo là mảnh đất đó thì đã muốn để bán lại cho tao rồi. Thì bây giờ chúng ta muốn lấy lại thì để con nó còn suy nghĩ lại. Đây ạ. Mảnh đất ở phía trên kia thì lúc trước thì anh Pao cũng đã nói với cả vợ chồng con là muốn vợ chồng con bán cho anh ấy để anh ấy xây dựng nhà. Nhưng mà sáng nay thì bố con cũng đã nói cho con biết, thì vợ chồng con cũng đã bàn bạc lại với nhau là sẽ không bán mảnh đất ở phía trên kia cho anh Pao nữa, thì sẽ để lại cho bố mẹ. Nhưng mà bố mẹ cứ tới đây xây dựng nhà và ở thôi ạ, chứ con không bán cho bố mẹ đâu ạ. Con cũng đừng nói như vậy. Giờ bố mẹ đến đây cũng chỉ muốn mua miếng đất của các con để bố mẹ làm nhà cho nó được thoải mái thôi. Thế mẹ có lấy nhiều không ạ? Bây giờ mẹ muốn từ hàng rào của con đây mà hất lên những cây vải và như hôm con đã nói á. Và tại sao bà lại muốn mua nhiều như vậy? Ông ơi, chúng ta lấy hết một cái phổ đấy, chúng ta làm nhà làm cửa, sau rồi chúng ta làm một khu vườn để trồng rau trồng dưa để bán mà ông. Không được đâu bà. Mình chỉ cần lấy một ngôi nhà để mà ở thôi. Còn đất này để trả lại bớt cho các con, không lấy nhiều thế được đâu. Nếu mà mẹ mà muốn mua hết cái mảnh đất đó của con ấy, nếu mà theo giá thị trường bây giờ đang là 5 triệu trên 1 mét vuông, nhưng mà bố mẹ mà vẫn thiết mua lại cái mảnh đất đó của con thì thôi con cứ để lại cho bố mẹ là 3 triệu trên 1 mét vuông. Ở mảnh đất đó là có 2.000 mét vuông đấy ạ. Thế thì bố mẹ làm sao mà đủ tiền được con? Đúng ạ. Cái miếng đất đó con cứ bán rẻ cho bố mẹ đi, thì mẹ chỉ có 100 triệu thôi con ạ. Vâng. Mà bà nói như vậy không được đâu bà. Bây giờ bà nói như thế là làm khó cho các con. Bây giờ mình có tiền đến đâu thì mình mua đến đó. Chứ như vậy là không được đâu. Nếu mà mẹ đã nói như vậy thì việc này để con phải nói chuyện với cả vợ con đã, chứ một mình con cũng không quyết định được đâu mẹ. Nếu con có bàn với lại Duyên mà Duyên không đồng ý thì sao con? Mà bà tại sao bà cứ làm khó cho các con như vậy nhỉ? Mình có tiền đến đâu mình mua đấy. Mình chỉ cần một túp lều nhỏ thôi để vợ chồng mình ở. Chứ không cần phải là vườn tược còn gì nhiều. Chúng ta muốn lấy một miếng đất của nhà con đây thì làm một căn nhà ở và làm trang trại chăn nuôi trồng rau để chúng ta phát triển kinh tế không ạ? Nhưng mà bây giờ các con nó cũng đang khó khăn. Mà bây giờ bà muốn lấy một mảnh đất rộng như vậy thì còn để cho các con nó phải sản xuất kinh tế nữa, chứ bây giờ làm thấy không được đâu ạ. Nếu ông chỉ nghĩ là chỉ nó có căn nhà không thì không tăng gia thì lấy cái gì mà sinh sống không? Mà chúng ta bây giờ cũng đang đi thuê nhà ở, nhà giá nó lên cao thì bây giờ chúng ta vào đây có một chỗ để mà xây dựng lên một ngôi nhà nhỏ ở nó tốt lắm rồi bạn. Ta ở trong này á mà chúng ta phát triển trang trại để các con cũng được nhờ. Nhưng mà tôi nghĩ rằng đất rộng như vậy thì chúng ta bây giờ cũng đã nhiều tuổi rồi thì cũng không làm hết được đâu ạ. Ông cứ yên tâm, rồi tôi sẽ thuê máy múc về một ngày sẽ san phẳng hết, là chúng ta sẽ làm thêm trang trại làm. Thực ra thì anh Pao ấy cũng chỉ có mua 200 mét đất của vợ chồng con thôi. Thì con cũng đã tâm sự với cả anh ấy rằng là sau khi con làm xong căn nhà này thì vợ chồng con sẽ mở rộng trang trại lên từ đây lên hết phía cây vải của con, chăn nuôi và phát triển trang trại đấy mẹ. Con ạ, mẹ thấy của con từ hàng rào mà đến xuống đến này cũng là rất rộng.
con làm được, còn cái riêng cái miếng đất mà mẹ đã bảo rồi á thì cứ để cho mẹ. Con đã nói như vậy rồi, bà cũng nên bỏ bớt cái suy nghĩ đó đi. Bây giờ bà nói như vậy thì cũng làm khó cho các con. Nhưng ông ạ, tôi thấy đất của con cũng rất rộng, từ đây đến hàng rào con cũng thoải mái làm mà chăm nuôi ông ạ. Bà nói như vậy thì tôi không đồng ý đâu. Nếu như ông không đồng ý thì ông cứ quay về nơi nhà trọ ông ở. Còn tôi sẽ vào đây bảo là con nó để cho tôi làm nhà, tôi ở trong này. Nếu như ông bây giờ mà ông bảo ông ở đây với tôi thì tôi ở đây tôi làm, thì tôi ở một mình cũng được, không sao cả. Nhưng bà biết bây giờ các con nó đã đồng ý chưa mà bà vội nói như vậy? Tôi tin rằng các con nó sẽ đồng ý theo ạ. Thôi bố ạ, việc này thì cũng phải đợi vợ con về để con nói chuyện với cả vợ con đã bố ạ. Giờ cũng phải đợi vợ con về đã. Nếu mà vợ con về mà con nói chuyện này mà vợ con không đồng ý thì con cũng mong bố mẹ hãy thông cảm cho vợ chồng con nhé. Mẹ cũng tin rằng là Duyên sẽ đồng ý thôi con ạ. Vâng ạ. À mà Duyên về được kia cả. Vâng. Duyên về rồi. Bố uống nước đi ạ. Uống đi con. Duyên đi thu hoạch rồi à con ơi? Vâng, con chào mẹ ạ. Thế con lấy cái gì đây? Con đi lấy cho bố con ít của bạc Hà núi để bố con về phơi sao rồi nấu nước uống vào mùa đông cho ấm mẹ ạ. Thế à? Mẹ tới đây chơi với vợ chồng con ạ? Mẹ cũng vào đây chơi với con, vào thăm xem các con đã làm nhà đã xong chưa? Vâng, thế mẹ vào uống nước đi ạ? Đúng rồi. Bây giờ mẹ vào đây mẹ cũng tiện nói với con là con để cho bố mẹ một miếng đất kia để bố mẹ vào trong này làm nhà để cắm trại con ạ. Này mẹ đã nói với anh Sung chưa ạ? Mẹ cũng đã nói với Sung rồi. Anh Sung bảo sao ạ? Anh Sung đã bảo là đặng nữa vợ con về thì để con bàn với vợ con xem vợ con có đồng ý không. Thì mẹ cũng tin chắc là con sẽ đồng ý thôi. Nhưng mẹ có muốn mảnh đất rộng không? Hay là chỉ muốn đất để làm nhà ở thôi ạ? Mẹ muốn miếng đất từ vườn nhà con mà kéo đến cây vải trên kia. Sung đã nói chuyện rồi. Thì để mẹ vừa làm nhà, sau là mẹ làm cả trang trại nữa con ạ. Làm nhà rộng như vậy hay sao ạ? Mẹ muốn làm cái nhà nho nhỏ. Còn thì mẹ thuê với múc để san cái vườn để cho nó rộng để mẹ phát triển để chăn nuôi làm vườn con ạ. Cô Báo ơi, có chuyện gì thì cứ vào trong nhà này để nói chuyện. Vâng, thế con cất rồi đi xong rồi vào đây mẹ nói chuyện với con một chút. Vâng ạ. Duyên ơi, thế con lấy được nhiều của bà núi không? Mùa này lạnh nên của bạc Hà núi cũng không phát triển được nên con lấy được ít thôi bố ạ. Thôi cũng được. Để con vào lấy thêm cái ạ. Mẹ cũng uống nước đi ạ. Bây giờ có vợ con về đây rồi thì con hỏi ý kiến của vợ con xem thế nào. Ông uống đi, anh còn đi. Lúc anh với cả bố ở nhà thì cũng làm được ở bên phần mái trước này rồi. Vâng. Lúc mẹ tới đây thì mẹ cũng nói cho anh biết rằng là để cho bố mẹ một mảnh đất ở phía trên vườn trên kia. Thì bây giờ thì em cũng về đến đây rồi, anh hỏi ý kiến của em xem thế nào. Lúc sáng thì con cũng nghe bố con nói chuyện rằng nhà bố mẹ thuê ở thị trấn bây giờ họ cũng đã tăng giá rồi nên bố mẹ muốn về đây ở cùng với vợ chồng con, nên cũng tiện đây thì vợ chồng con cũng đang làm được thêm một căn nhà thì bố mẹ cứ dọn tới đây ở thôi, cũng không phải làm nhà mới để làm gì ạ. Nhưng mà bây giờ mẹ con cũng muốn về đây để các con để lại cho bố mẹ một mảnh đất. Nhưng số tiền thì bố mẹ chỉ có 100 triệu thôi. Mà mẹ con lại cứ muốn là mua hết cả cái số đất mà các con còn lại á. Nên là bố cũng rất là ngại. Chuyện này thì có lẽ con cũng không đồng ý được đâu mẹ. Thôi con cứ vợ chồng con cứ cố gắng để cho bố mẹ cái miếng đất ấy, để mà bố mẹ làm nhà nhỏ nhỏ, để làm trang trại để bố mẹ chăn nuôi, để làm vườn con ạ. Nếu bố mẹ muốn về đây để làm nhà ở thì con cũng sẽ đồng ý thôi.
Nhưng bố mẹ muốn hết cả cái phần đất còn lại của vợ chồng con, thì con thấy phần đất đó còn rộng hơn rất nhiều so với phần đất vợ chồng con đang ở. Như vậy con cũng không đồng ý đâu ạ. Thôi Duyên ạ, các con cứ để cho bố mẹ miếng đất như thế, để bố mẹ làm gian nhà nhỏ, để bố mẹ mở rộng trang trại con ạ. Nếu bố mẹ muốn tới đây ở thì con cũng sẽ đồng ý thôi. Chứ vợ chồng con cũng không bán đất đâu ạ. Nếu bố mẹ muốn mua một mảnh đất nhỏ ở đây hay một mảnh đất lớn thì con cũng không đồng ý đâu. Nếu anh Sung đồng ý thì con cũng không đồng ý ạ. Sao vậy con? Tại vì vợ chồng con cũng đang có dự định làm nhà xong thì cũng sẽ phát triển mở rộng trang trại, mở rộng hết cả cái khu vườn chỗ đất còn lại của chúng con đấy ạ. Vậy à? Vâng ạ. Mà nếu bố mẹ muốn tới đây ở thì cứ ở thoải mái, không sao cả. Bố mẹ muốn làm nhà ở đâu cũng được. Nhưng còn việc bố mẹ bảo vợ chồng con bán đất thì con cũng sẽ không bán, con không đồng ý đâu ạ. Thế sao mà con lại nói khó cho bố mẹ như vậy nhỉ? Không phải con làm khó cho bố mẹ đâu, nhưng con nghĩ như vậy sẽ tốt hơn ạ. Duyên nó nói như vậy thì cũng đúng đấy bà. Nhưng mà ông ạ, tôi không muốn ở để phụ thuộc các con thế đâu. Nhưng mà bây giờ các con nó đã cho mình về đây để mình dựng nhà và phát triển trang trại, nhưng nó không bán đất cho mình là mình cũng cảm thấy là rất thoải mái rồi bà. Trong khi đó là giá đất thuê nhà ở khu ngoài thị trấn kia thì bây giờ giá thuê nhà nó rất cao, nên là các con nó cũng nghĩ đến mình, nó cho mình ở là tốt lắm rồi bà. Thôi, mẹ cũng đưa cái chuyện này cũng rất là bất ngờ. Các con chưa thể đồng ý được. Thì thôi, bây giờ mẹ xin phép mẹ đi về. Con- Mẹ có cần con lấy xe đưa mẹ về không ạ? Thôi, để mẹ bắt xe mẹ về đấy con ạ. Còn ông ở đây ông làm cho các con nhé, thì tôi về. Vâng, vậy mẹ về cẩn thận nhé. Ê. Có khi là bố con mình cũng phải làm đi bố ạ. Nó muộn. Ông ấy á, ông không nghĩ gì đến mình, mà ông chỉ nghĩ đến làm cho các con thôi. Cái giá mà các con nó mà để cho mình miếng đất này thì tốt quá nhỉ. Cái miếng đất này nhìn cũng rộng cũng được đây. Vợ chồng nó bán cho mình cái giá đất mà rẻ, mà mình bán cái miếng đất này đi thì cũng khá là nhiều tiền đấy. Lúc đó có Dung ở đấy thì con Duyên nó sợ, nó không dám bán cho mình. Thì có lẽ bây giờ mình phải làm giải quyết Dung trước đã. Bây giờ mình cứ giải quyết Dung đã, xong rồi mình nói chuyện với ông á, thì thuyết phục con Duyên, thì con Duyên nó sẽ đồng ý nó để cho mình miếng đất này. Bây giờ mình làm thế nào để giải quyết Dung một cách để không thể cho công an biết. Nhưng thôi bây giờ mình nghĩ ra rồi, mình về mình sẽ nói chuyện với cháu trai là làm sao để mà giải quyết về chỗ Dung. Để rồi nay mai con Duyên nó có để cho miếng đất này thì mình sẽ bán miếng đất này đi để mình gửi cháu trai mình. Mình nhìn miếng đất này nhà Duyên vừa rộng và đẹp, thế này mà nó mà bán cho thì tốt quá nhỉ. Làm với bố mà em gọi anh ra đây làm gì vậy? Em có chuyện riêng mà nói với anh. Thật ra hôm nay chuyện em không đồng ý để bán đất cho mẹ cũng là có lý do đấy anh ạ. Là lý do gì vậy ạ? Lúc em đi tìm củ bạc Hà Núi để lấy về cho bố, em cũng vô tình nghe được mẹ nói rằng mẹ muốn về đây để chúng ta cho bố mẹ đất, sau đó mẹ bán lấy tiền đấy anh ạ. Tại sao? Vâng ạ, chính vì vậy nên em mới không đồng ý đấy. Cũng may lúc sáng thì bố cũng bảo em là đi tìm củ bạc Hà Núi, và em cũng nghe được chuyện của mẹ. Nhưng mà em này, nếu mà mẹ mà thuyết phục bố để bố thuyết phục em thì em cũng đừng có đồng ý là bán mảnh đất này cho bố nhé. Chuyện này không bao giờ em đồng ý đâu, nên em cứ yên tâm đi ạ. Bây giờ vợ chồng mình vào bên trong nhà để làm nốt đi. Vâng. Anh Sung này, thế chuyện này mình có nên nói cho bố biết không ạ? Thôi em ạ, chuyện này cứ để từ từ đi.
Nhưng bây giờ mình mà nói cho bố biết thì có khi bố và mẹ cũng đã biết rồi. Có khi nào họ cũng đã bàn kế hoạch từ trước không nhỉ? Anh không biết được. Mà thôi em ạ, bây giờ đã có anh ở đây rồi, em không phải lo lắng bất kỳ một điều gì đâu. Vâng. Nhưng mà em cũng không ngờ mẹ lại có suy nghĩ rằng muốn sử dụng hết cái phần đất còn lại của chúng ta như vậy anh ạ. Ban đầu thì anh cũng đã nói với cả bố và mẹ, nếu mà muốn ở thì cứ tới đây dựng nhà và mở rộng chăn nuôi. Nhưng mà mẹ cũng không đồng ý, mẹ cũng chỉ muốn là vợ chồng mình chuyển nhượng lại cho mẹ cái mảnh đất đó để mẹ sử dụng với mục đích riêng. Vâng, nhưng bây giờ chúng ta cũng biết được mục đích của mẹ rồi, nên chúng ta sẽ không bao giờ đồng ý anh ạ. Nếu bố mẹ muốn tới ở thì chúng ta cũng rất vui vẻ đón chào thôi. Nhưng mà mẹ muốn sở hữu luôn mảnh đất còn lại của chúng ta thì chúng ta dứt khoát sẽ không để chuyện đó xảy ra anh ạ. Đúng rồi ạ. Thực ra thì anh cũng không muốn bán mảnh đất này đâu. Bây giờ vợ chồng mình cũng đã dựng được một căn nhà nhỏ kia rồi. Thì sắp tới đây thì vợ chồng mình sẽ dọn dẹp cái khu vườn này. Và vợ chồng mình sẽ cố gắng đầu tư phát triển trang trại chăn nuôi để phát triển kinh tế được mở rộng hơn em ạ. Vâng, còn chuyện chúng ta đồng ý bán đất cho anh Pao thì anh cứ gọi điện lại với anh ấy, nói rằng chúng ta không bán nữa. Nhưng anh cứ lựa lời nói với anh ấy để cho hợp lý anh nhé. Chuyện này anh có biết. Thôi bây giờ vợ chồng mình vào bên trong làm đi. Anh thấy bố cũng đang làm một mình, cũng lắp gần xong cái cánh cửa kia rồi đấy. Vâng, bố cũng khéo tay quá anh nhỉ. Bố làm cửa xong chưa ạ? Bố làm xong rồi ạ. Cũng nhìn đẹp quá bố gì. Mà thôi, cũng như bố nói là ngày mai bố có việc, thì bây giờ cũng muộn rồi, thì bố không về đâu. Bố cứ ở đây với vợ chồng con đã. Thôi, lúc nào rỗi thì bố lại tới. Hay là bố, bây giờ để con lấy xe đưa bố ra bến xe nhé. Thôi, cũng còn thời gian đi ra bắt xe được. Thôi bố không phải lo đâu, để con đưa bố đi. Thôi không cần đâu. Bố cứ rửa chân tay đi rồi anh Sung chở bố đi cho nhanh ạ. Thế được. Em ơi, tan ơi, em ở nhà em dọn dẹp sạch sẽ cho anh nhé. Rồi anh đưa bố ra bến xe, để bố bắt xe đi về, bố đỡ vất vả em ạ. Vâng, để em gói cho bố ít của bà Hà để về bố phơi anh ạ. Còn gì đấy bố làm cái cánh cửa này cũng chắc chắn thật đấy. Bố uống nước để bố về đấy. Rồi. Bố ơi, con gói cho bố củ bạc hà bố mang về bố phơi nhá. Đây ạ. Bố chín nhá. Đi để con đưa bố ra bến xe. Con ở nhà nhá. Vâng. Khi nào bố cần củ bạc hà núi thì bố cứ bảo con để con sẽ đi lấy cho ạ. Bố có ra cổng trước điện. Anh đưa bố về cẩn thận nhá. Em dọn dẹp đi cho anh nhá. Vâng. Lát nữa về vợ chồng mình cùng nhau nấu cơm sau. Vậy là ngôi nhà của vợ chồng mình cũng sắp được hoàn thiện rồi. Cửa và mọi thứ đều rất chắc chắn. Như vậy mình làm gì hoặc đi thu hoạch cũng sẽ rất yên tâm, không phải lo lắng gì nữa. Mọi thứ gần như cũng đã hoàn thành rồi. Mình thấy bộ bàn ghế mình để ở nơi này cũng rất hợp lý. Nếu trời nắng mưa mình cũng không cần phải lo lắng nữa. Mình thấy anh Sung thiết kế ngôi nhà như vậy cũng hợp lý thật. Mình thấy như vậy cũng tiện lợi rồi. Nếu mình đi làm về mệt mỏi thì mình có thể ngồi ở đây nghỉ ngơi.
bên trong nhà thì mình cũng chỉ dọn dẹp, sau đó làm một cái phòng ngủ ở đó, như vậy là hợp lý rồi. Thôi bây giờ cũng đã muộn rồi, mình dọn dẹp sạch sẽ chỗ này, sau đó mình đi nấu cơm để anh Sung lát nữa anh ấy về ăn.